Có khi nào bạn tự hỏi thâm tâm mình rằng tôi có bạn không? Chưa? Đây chỉ là một câu hỏi ngắn, nhưng đòi chúng ta phải thật sự suy nghĩ, có đúng không? Có một thời chúng ta từng nghĩ mình có rất nhiều bạn. Điện thoại có đầy số liên lạc. Mạng xã hội lúc nào cũng có người tương tác. Đăng một tấm hình sẽ có người thả tim. Một dòng buồn vu vơ thôi, cũng có vài người hỏi thăm rồi. Chúng ta từng nghĩ như vậy, nghĩa là mình có bạn và có nhiều bạn, đúng không? Cho tới một ngày, chúng ta cảm thấy mệt mỏi rã rời. Một ngày mà chúng ta không muốn đăng gì nữa, không muốn kể chuyện cho cả thế giới nghe nữa. Chỉ muốn tìm một người thật sự hiểu mình để nói rằng tôi đang không ổn lắm. Nhưng chúng ta cầm điện thoại rất lâu mà không biết nên gọi cho ai. Lúc đó chúng ta mới nhận ra, hóa ra có nhiều người xung quanh, nhưng họ có thật sự ở bên cạnh mình hay không? Đó là hai chuyện hoàn toàn khác nhau. Càng lớn, con người càng gặp nhiều người khác. Chúng ta quen thêm đồng nghiệp mới, kết bạn trên mạng, có thêm những mối quan hệ xã giao, thêm những cuộc trò chuyện, thêm những buổi cà phê và những lời chào. Nhưng kỳ lạ là không phải ai bước vào cuộc đời mình thì cũng có thể bước vào bên trong cuộc sống của mình. Có những người chỉ là người quen, biết tên nhau, biết công việc của nhau, gặp vẫn cười nói rất vui. Nhưng cuộc đời mình vui hay buồn, họ thật sự không biết. Và có lẽ cũng không cần biết và không cần hiểu. Không phải vì họ xấu, chỉ là mối quan hệ đó chưa từng đi sâu đến vậy. Rồi có những người là bạn xã giao, những người đủ thân để đi ăn cùng, nhắn tin đôi lúc, kể vài câu chuyện trong ngày. Mọi thứ đều vừa đủ dễ chịu. Nhưng thường chúng ta sẽ không đem phần yếu đuối nhất của mình mà đặt trước họ. Chúng ta vẫn phải giữ hình tượng của mình, vẫn chọn lời để nói, vẫn cười khi mệt. Con người trưởng thành rất giỏi chuyện này, rất giỏi giả vờ ổn, có phải không? Cũng có một kiểu bạn rất đặc biệt, đó là bạn đồng nghiệp. Vì người trưởng thành dành phần lớn cuộc đời của mình ở nơi làm việc mà. Người ta cùng nhau chịu áp lực, cùng than mệt, cùng trải qua những ngày kiệt sức, đến mức chỉ cần ai hỏi ổn không là cũng muốn khóc rồi. Có những tình bạn chỉ tồn tại trong văn phòng, trong bệnh viện, lớp học, công ty, rời môi trường đó rồi, cũng rời xa nhau. Nhưng cũng có những người từ đồng nghiệp trở thành một phần rất quan trọng trong cuộc đời mình. Có lẽ vì con người thường bộc lộ bản chất thật nhất trong lúc mệt mỏi, và những ai vẫn đối xử tử tế với những con người mệt mỏi ấy thường trở thành người đáng quý đối với họ. Rồi còn bạn nhậu nữa, bạn cũng ly. Nghe thì có vẻ đơn giản, nhưng thật ra rất nhiều người trưởng thành tồn tại nhờ những cuộc ngồi cạnh nhau như vậy. Sau một ngày dài, người ta cần ai đó để ngồi cùng, nghe mình than thở, cười vài câu vô nghĩa, nói mấy chuyện phiếm và tạm quên cảm giác phải mạnh mẽ. Có những cuộc trò chuyện sau vài ly rượu thật lòng hơn cả ban ngày nữa. Nhưng rồi chúng ta cũng nhận ra, không phải ai cùng mình cười trong cuộc vui cũng sẽ ở lại lúc mình im lặng nhất. Có những người chỉ hợp để vui cùng nhau. Khi bữa tiệc kết thúc, mối quan hệ cũng dần tan. Người đi, trà cũng lạnh mà. Rồi mạng xã hội xuất hiện, con người bắt đầu có thêm một kiểu bạn rất hiện đại. Bạn Facebook, bạn Instagram, bạn online. Thật lạ là có những người chưa từng gặp mặt lại hiểu mình hơn rất nhiều người ngoài đời.
Họ biết mình buồn qua cách mình đăng một dòng trạng thái, biết mình hôm nay khác thường qua vài tin nhắn ngắn. Có người từng thức cùng mình đến 2 giờ sáng chỉ để nghe mình kể chuyện. Họ không phán xét, không thúc ép, chỉ đơn giản là ở đó. Internet khiến con người dễ tìm thấy nhau hơn, nhưng cũng khiến người ta dễ biến mất khỏi nhau hơn. Có những người hôm nay còn nói chuyện mỗi ngày, ngày mai đã như chưa từng tồn tại, không lời tạm biệt, không lý do, chỉ còn sự im lặng. Và điều đáng buồn là người trưởng thành dần quen với chuyện mất nhau như vậy. Nhưng tôi hy vọng không ai trong chúng ta đánh mất những người mà mình đã gọi là bạn thân, vì tìm được một người bạn thân thật là khó biết bao. Bạn thân biết gần như mọi phiên bản của chúng ta, biết chúng ta từng ngốc nghếch thế nào, từng yếu đuối ra sao, từng thức trắng vì chuyện gì, và từng khóc vì ai. Họ từng ở rất gần cuộc đời mình, gần tới mức mình nghĩ người này chắc sẽ không bao giờ rời đi. Bạn thân là kiểu người rất lạ. Họ không cần lúc nào cũng gặp mình, không cần ngày nào cũng nhắn tin, nhưng chỉ cần có chuyện, mình sẽ nghĩ đến họ đầu tiên. Là người mình có thể gọi vào lúc tệ hại nhất mà không cần chuẩn bị trước câu chữ gì. Là người thấy mình xấu tính, thất bại, yếu đuối, nhưng vẫn chọn ở lại. Càng lớn thì chúng ta càng thấy được ai đó hiểu mình đã khó, được ai đó đã hiểu mình rồi mà vẫn thương mình lại càng khó hơn. Và rồi hiếm hơn cả bạn thân nữa, người ta gọi đó là tri kỷ. Có những người mình không cần phải giải thích quá nhiều, chỉ cần họ hỏi mày ổn không là tự nhiên cổ họng mình nghẹn lại. Họ không nhất thiết phải xuất hiện nhiều nhất, nhưng lại là người hiểu những khoảng im lặng của mình. Có những nỗi buồn mình chưa kịp nói ra thì tri kỷ đã cảm nhận được rồi. Có những ngày mình cố tỏ ra bình thường với cả thế giới, nhưng họ chỉ cần nhìn một chút đã biết, hôm nay mày mệt rồi đó. Tôi nghĩ tri kỷ là cảm giác rất hiếm, không phải vì khó gặp người tốt, mà vì trong cuộc đời này á, rất hiếm người thật sự nhìn thấy con người mình phía sau tất cả các lớp phòng thủ. Con người trưởng thành quen với việc cười đúng lúc, trả lời tôi ổn thật nhanh, và giấu mọi thứ vào bên trong thật gọn gàng. Nên khi có ai đó hiểu được phần mình không nói, mình sẽ nhớ họ rất lâu. Và đôi khi, một người từng đi cùng mình suốt cả tuổi trẻ, cuối cùng chỉ còn là bạn cũ. Không có cãi nhau to tát, không có phản bội gì ghê gớm cả. Chỉ là từ một lúc nào đó, không còn tìm nhau nữa. Tin nhắn thưa dần, cuộc trò chuyện ngắn dần, mọi thứ dần rơi vào im lặng dần. Cho tới khi một ngày nhìn lại, mình mới nhận ra, mình đã mất người đó rồi. Điều buồn nhất của tình bạn có lẽ là như vậy. Tình yêu kết thúc, người ta còn biết vừa chia tay. Còn tình bạn, nhiều khi nó biến mất rất âm thầm tới mức không ai biết phải buồn từ lúc nào. Có những người từng biết hết bí mật của mình, bây giờ gặp lại chỉ còn dạo này sao rồi? Nghe bình thường thôi. Nhưng đôi khi trong lòng lại đau một chút đó. Vì mình nhớ phiên bản từng rất thân của hai đứa. Tôi nghĩ trưởng thành không chỉ là học cách có thêm người mới, mà còn là học cách chấp nhận. Không phải ai cũng sẽ đi cùng mình tới cuối con đường, phải không? Và điều đó không có nghĩa những kỷ niệm đẹp trước đây là giả tạo. Họ đã từng thật lòng, mình cũng đã từng thật lòng. Chỉ là có những người sinh ra để đi cùng mình một đoạn thôi. Quan trọng không phải là giữ được tất cả, mà là sau rất nhiều cuộc gặp gỡ, rất nhiều lần mất mát, mình còn giữ lại được ai. Có lẽ đến cuối cùng, ai rồi cũng sẽ nhận ra một cuộc đời có thật nhiều người quen
chưa chắc đã bớt cô đơn, nhưng chỉ cần có một vài người hiểu mình, thật lòng với mình và không rời đi lúc mình tệ hại nhất thì đã là một điều đáng quý rồi. Nên bây giờ nếu có ai đó hỏi chúng ta rằng anh chị có bạn không, có lẽ chúng ta sẽ không nghĩ đến số lượng nhiều nữa. Chúng ta sẽ nghĩ tới những người dù cuộc đời bận rộn đến đâu vẫn khiến mình cảm thấy mình không hoàn toàn một mình trên thế giới này. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe đến giây phút này. Chúc cho tôi và cho chúng ta luôn có bạn trong cuộc sống này.